Xong rồi bây giờ vợ tao chắc mang cái kia phải đớp luôn. Ôi trời ơi. Cái thằng bố mày chết. Xem ngủ đây mà thằng này ngủ. Sao mày làm đây? Hỏi tao đây. Mày đi làm đây. Chết nhà hết chỗ ngủ mày chui đây. Đi ra. Sao mày làm đây? Mẹ em này. Mày đi làm. Tao một lần vào tao phải tự tiện thôi. Từ rượu giết cái gì cũng cái. What? Nghe tao hỏi mày không biết trả lời à? Mày ngủ mày cút ra con gái mày ngủ. Em tưởng anh đang ngủ đây cơ. Tưởng thêm làm gì nó chứ lại cũng vẫn tưởng là làm gì. Hả? Mày phải làm gì? Thầy cút, mẹ mày vào người ta mày tự tiện à? Hả? Ông này ngồi đây. Lần nào mày vào người ta mày tự tiện đấy. Mày sợ người ta không đâu, đi thật đi. Từ nhà những cái nhỏ nhất trở đi. Vào bố tủ lạnh có đồ gì ăn, bố lục bố ăn. Đấy, xong rồi bây giờ vợ tao chắc mang cái kia phải đớp luôn. Ôi trời ơi. Cút ra mày kia. Thầy công à? Không? Bố mày nói nhẹ mày không thích nghe, mày cứ thích lặng đúng không? Đâu rồi? Lại vào phòng hay sao ấy? Đâu rồi? Nó chạy đâu rồi? Nó đã chui vào phòng này anh Thật ơi. Mày không? Đó. Đi ra ngoài. Bình tĩnh. 5 giây. Mày nữa. Tao bảo mày có đi không? Mày có biến không? Nhiều nhẹ không nghe. Bôi ớt vào trong cái quần xịp này và bỏ ngoài kia lát bắn thật đi tắm bắn thật thay vào thì anh em biết hiệu quả của nó như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ cắt ra và mình sẽ bôi vào. Rồi, ok anh em. Thì bây giờ mình sẽ ra vắt ở bên ngoài mắt đấy, lát bắn thật sẽ lấy để thay. Anh em theo chân mình, let's go. Trộm cắp cái gì? Anh nghĩ em lúc nào cũng không anh trộm cắp à? Thằng nào bôi ớt vào quần xịt lên cái gì ấy của tao phải không? Bôi đâu mà bôi, anh định bệnh gì bôi? Nguyên là hạt ớt nguyên mùi. Anh ném. Mày ai ném? Trời, chú chỉ đi lấy xe thôi. Đấy là tháo lốp ô tô của Văn Thật ra. Nhưng mà mình không phải chỉ tháo lốp ô tô của Văn Thật ra. Mình tháo ra xong mình sẽ vứt cái lốp xe đấy xuống dưới ao. Nhà mình còn gì đâu ngoài con nhà quay. Ôi. Đấy, 4 năm thôi. Đấy, đây nó sẽ mệt. Nó đi, em dọc xuống đường này thôi. Mất đi đâu. Còn gì đâu ngoài con bánh xe. Bánh đâu? À, thế thì chơi ngon rồi. Thì mày xuống nhanh, bò lên, Đời thế nhanh. chỉ đi lấy xe thôi. Từ khi con mẹ mày từ Từ khi con mẹ mày từ
Trời, chú chỉ biết lái xe thôi. Nhanh. Cháu bơi. Móc cây bánh của tao lên. Mày hôm nay mà vỡ cái bánh xe này thì mày chỉ vỡ mặt. Tao không thấy có gì vui đâu. Nói mày một tin nó hơi buồn tí là cái ao này là người ta trên kia là cái chuồng lợn người ta thải nước đái trong đây. Ôi trời ơi. Chắc là mày hôm nay đã phân biệt được đâu là mùi nước đái, đâu là mùi mày đó. À mày thích ngồi ôm cái lốp ở đấy à? À thế thì Thôi mình đi về. không, Mình lấy đất. về làm sao được? Thế củ đậu đi. Ở chỗ anh nhá, có một cái sự tích như này là gạch ở chỗ anh nó có một cái sự tích là nó biết bay. Mày được xem gạch bay bao giờ chưa? Củ đậu bay. Mày được xem gạch bay bao giờ chưa? Cho em 5 phút. 5 phút. Ta không thích 5 phút này, mày có lên không? Có. Mày có lên không? Ta đến từ 1 đến 3 là gạch này nó đổi gọi là đổi về hình đấy. Con nợ đuộc này. Mày có lên không thử hả tao? Lên. Mày có lên không? Nơi ấy anh khóc rồi, khóc thật rồi em ơi, em đã đi rồi sao anh? Thằng khi đâu chưa cho mà mày chưa nuôi tao bảo mang vào. Tóm lại anh có xin lỗi không? Tao đeo mày chạy. Tóm em hỏi anh, cho mày cái dép nữa vào đầu. anh hỏi anh lần nữa. Đố mày Từ từ nhá. Này thì rượu quý này. ô cái này bị sao nhỉ? Ôi trời ơi. Bắt em mày Bình tĩnh. rượu uống mày mang mày đổ á? Mày không uống mày mang đổ mày đổ á? Mày có thả xuống không? Từ từ để em tha. Từ từ mày đưa không? Mày có không? Bình tĩnh. Ô Này cái này như cái thằng bị làm sao? Nơi ấy anh khóc rồi, khóc thật rồi em ơi, em đã đi rồi sao anh còn chờ, chỉ là buồn thôi, cứ mỗi đêm về cơn đau dày vò anh mỗi tối. Ôi trời ơi. Thôi xong rồi. Tao nói mày hôm nay nhá, mày không giống cái bình ai à? Nhà tao có chó cho chó không để cho mày làm nhá. bạn xem tôi là không bằng một con chó à? Bằng sao được tiền. Nope. Số thứ nào? Số thứ em có được bằng con chó không? Nếu như bằng được con chó thì cho ngủ cùng. Số. Nó ở cái tầm chất. Cái chó này con chó phải bả rồi. Chó như tao nuôi là chó biết cắn người chứ không phải chó phải bả. Nhưng mà nhà bạn có nuôi chó đâu? Tao nuôi mấy chó. Đâu? Mày chuẩn bị ra nhập con tiếp theo này. Những con chó kia cũng đến như này này. Tao đánh cho kè mặt kêu là nặng đấy. Hạo. Đi theo móc rồi. Ướt quần này móc rồi. Mày làm gì chưa? Mày chết con bà mày luôn. Anh đang vui nha mình ạ.
là con gái về ngủ, nó ngủ với ấy này. Em có biết gì đâu. Bây giờ em đây em ngủ là em ngủ một mình. Em bảo là em đi. Em bảo đi em đi làm tí đến giờ ăn cơm thì của em dậy. Mà sao phòng này không ngủ đâu? Tìm nhà đang dám gấp đêm chuyện này. Bây giờ tao hỏi mày nha, đây là cái phòng làm việc hay là cái nơi mày Ui trời ơi, ui trời ơi. Ui giời. Xong rồi. Anh làm trò gì đấy? Con xin. Cái bé thôi, chúng không biết chúng mày đang làm gì. Mỏi chân lắm. Quay ra đây đi. Quay ra đây này. Đây này. Mỏi chân. Mỏi chân. Cái bé thôi. Cái bé thôi, chúng không biết chúng mày đang làm gì. Đi rồi. Mạnh nữa đây. Ai đây? Ai đây? Ai đây? Ôi, không có ai. Kéo cái áo cao lên. Ôi, kéo cao lên. Ủa, cúc này ra. Đây này, cái cúc này bỏ ra. Mạnh nữa đây. Mà chân lắm. Này có biết em biết cái kiểu Em đi đây. Làm gì em? thấy mạnh nữa lên. Em Em không đi biết làm gì ấy? em chả làm gì. Chúng mày phạm nhau ở đây à? Phạm nhau à? Không chả làm gì. Mày làm gì ấy? Em không làm gì đấy. Nó mới lúc đây đấy. Đang nghe hò thôi. Chúng mày làm Tao nghe mạnh nữa lên. thế này à? Cái gì đấy? Anh biết tập thể dục không? Cái này à? Cái này à? Này đây nha, đây có phụ nữ nha. Các ông lên tế nhị một tí nha. Đây này. Mày lên. Xem qua đường Bắc rồi, xem qua đường Bắc phải im đây này không hồn trinh à? Mày ông vào đây làm gì? Chúng mày Đi làm gì xuống ở đây? đây đang hướng dẫn sửa cái video. Hướng dẫn sửa video quay. Em làm gì đâu. Trên tay này thuốc hồi trinh. Thuốc hồi chinh à? Hả? Mày đi làm gì ở đây? Chả ai làm gì cả. Thầy khỏe không? Mày chạy nhanh không? Nhưng mà từ ra đổi đi. Nhưng mà dài không? Nhưng mà từ Là em sai à. nhưng mà từ mày để tao dạy tao sửa cho mày. Hơn là 5 cm rồi. Không mày để em sửa cho. Ồ, sửa video kia cơ mà. Chúng tao sửa Vai đăng máy đây à? nhưng mà tao sửa trước. Đây, sửa đi đây. Vai đáy. Anh bây giờ anh sáng làm YouTube rồi anh luôn muốn sửa điện nước. Không phải em Này, sửa video đây mà. nhìn cái mặt ông này là đi làm tấm người ta làm cái gì? Mẹ, ta thấy. Các ông đừng quay hẳn video với ông Tuấn này. Đi làm gì? Tao đi đặt đồ là thấy kêu Ôi giời. Trời ơi, có em sửa video mà. Thằng này mày tính mày sửa hộ ai? Mày sửa hộ ai? Ôi mẹ quê kìa. có video rồi thôi. Cảm ơn anh em đã xem hết video của mình nha. Nhớ đăng ký ủng hộ kênh cho mình. Bye bye. Hiếp.
chôn anh. Em được làm gì anh? Nào, em quan trọng là chôn con anh. Em chưa làm gì anh á. Để em đi.